ông bị tội ông gỡ ra mình cài bắt kịch vô ha, cứ làm thử làm thôi. Làm cái đâu cài gói vô rồi. Rồi mình tạt cái database lên ha, rồi mình enable nó lên luôn không. Rồi tạt lên rồi enable nó lên luôn ha, để mỗi lần khởi động máy lại thì cái dịch vụ này nó tự nó bật lên ha. Rồi đó, sau đó mình kiểm tra status lại ha, nếu mà cái database mình nó đang running là ok ha. Mình gõ systemcl status MariaDB ha, coi nó có chạy chưa. Rồi nó báo đây là active running là ok ha. Rồi MySQL mình nó đang chạy ha, mình nó đang chạy. Rồi để kiểm tra chắc ăn nữa là MySQL nó có đang chạy trên cái bot 3306 không đó, thì mình có cái lệnh là ss toolban phải không, gạch đứng rep MySQL. Nếu mà MySQL của mình nó có đang chạy thì mình phải thấy cái bot 3306 nó đang mở ha, và nó đang chạy với nhận thức TCP. Thì MySQL là nó đang chạy bằng nhận thức TCP ha, và cái bot của nó mặc định là 3306. Vậy sau này là trong firewall mình phải mở cái 3306 lên với nhận thức là TCP ha, phải không? Hoặc là mình phải ép cái dụ MySQL vô cái firewall của mình. Thì chỗ này mình gõ để mình check lại coi nó có cái bot này phát sinh chưa ha. Rồi đó, thì mình thấy là nó đã có TCP nè, đang lắng nghe ở cái bot 3306 ha. Rồi sau này firewall ép bot 3306 hoặc ép cái dịch vụ MySQL vô ha, MySQL vô. Rồi còn để khóa mạng ha, khóa mạng thì mình sẽ cấu hình cái file này, phải không? Mình khóa mạng. Rồi thì nếu mình khóa mạng thì sau này nó không có kết nối từ xa vô được không, mà mình phải kết nối local phải không? Thì có một số nguyên tắc an toàn là nhiều khi là mình không muốn nó cho nó kết nối từ xa, mà mình muốn nó phải là đứng trên cái con server để kết nối vào, và mà không dùng cái tool connect từ xa thì có thể mình ngắt cái chức năng mạng đi, mình disable cái chức năng mạng đi ha. Đó là mình skip networking bằng 1 ha, rồi mình cấu hình trong cái file là mycnf phải không? Rồi thì mình trước khi cấu hình cái file này thì mình backup cái file này lại ha, mình backup cái file này lại. Để backup thì bạn thấy đây người ta gọi cái lệnh là cp-a ha, người ta copy cái file my.cnf thành cái file là my.cnf.bk phải không? Người ta lưu lại trước khi can thiệp vô cái file cấu hình. Rồi mình copy-a nha, copy-a. Rồi cái đường dẫn mình đây nó sẽ là etc my.cnf .cnf. Rồi cách ra copy thành cái file tên là mycnf.bk ha, cái đuôi bk là do mình tự đặt thôi. etc duyệt my.cnf.bk là cái file backup lại ha. Rồi bây giờ ở đây người ta echo skip networking bằng 1 mũi tên etc my connect, có nghĩa là người ta thêm cái thông số
người ta thêm cái tham số là keep networking bằng 1 vô bên trong cái file commit này để nó bỏ qua cái chức năng mạng ha, nó disable tính năng mạng đi. Rồi vậy chỗ này mình echo ha, rồi keep networking bằng 1, echo keep networking bằng 1. Rồi mình sẽ nhập nó vào bên trong cái file my CNF ha. Mũi tên này là chèn nối đuôi vô nha, mình sử dụng hai mũi tên là chèn nối đuôi vô nha, chèn nối đuôi vô là etc my.cnf. Rồi đúng cái pháp nha. Rồi giờ để làm sao biết là mình đã chèn cái thông số này vô rồi hay không thì mình rep keep ha, rep keep etc my.cnf ha. Rồi mình rep là tìm kiếm thôi. Rồi rep keep etc my.cnf. Rồi vậy mình đã thấy có được cái thông số này rồi phải không? Còn nếu cần thì mình cứ cá thử cái file OTC này lên mình coi thử thôi, phải không? Đó thì cái file này nó sẽ có rất là nhiều thông số trong cấu hình trong đây. Đó, ví dụ file này thì nó có một cái cấu hình là MySQL daemon, thì cái thư mục MySQL của mình là data-dir, phải không? Data-dir là thư mục chứa dữ liệu MySQL, thì mặc định nó nằm trong valid MySQL ha. Socket là cái cổng, thì ở đây nó có một cái file là MySQL.sock, phải không? Rồi một số cái ghi log ở đây thôi. Log error thì nó có là va log MariaDB.log, có nghĩa là cái file log dùng để chứa những cái thông tin log về database. Mọi thao tác về database, ví dụ như là thêm xóa sửa cập nhật gì đó thì nó đều ghi log lại hết. Thì cái file log này để sau này mình phục vụ cho cái công việc điều tra số. Ví dụ sau này mình làm những bài tập như là điều tra database thì mình cần điều tra cái file log này ha. Còn bib ID file thì nó có một file là maria.bib, thì nó luôn những cái tiến trình liên quan tới MySQL thôi. Rồi và mình có thêm một cái thông tin skip networking bằng 1 ở đây ha, cái mà mình mới vừa tìm vô. Rồi để restart lại, mới thêm cấu hình vô thì phải restart lại để nó copy phải không? Nó copy cái cấu hình mới thêm vô. Đó mình sẽ gõ là system.gl restart MariaDB ha, để nó khởi động lại cái con server của mình, để nó phê cấu hình mới thôi. Rồi giờ mình sử dụng cái lệnh là MySQLinton ha, để mình set password cho user root. Về nguyên tắc bảo mật thì mình phải set password cho nó ha. Thì mình làm một số thông tin bằng cách là mình sử dụng cái lệnh là MySQLinton license ha. Rồi cái này mình phải nhớ thôi. Rồi nó hỏi là current password user root enter or none. Vậy là đầu tiên nó không có pass, rồi nó bắt mình phải set mới. Rồi vậy set mới thì mình gõ Z để mình set ha, gõ Z để mình set. Rồi mình đặt password mới vô cho thằng root. Đặt các bạn nhớ đi, ngồi mình đăng nhập vô lại thôi chứ gì. Rồi giờ nó hỏi mình có xóa bỏ user anonymous không. Thường thì anonymous là cái user nặc danh để truy cập, thì cái anonymous này thì mình nên remove nó ra ha. Giờ chỗ này mình Z, có nghĩa là mình không cho anonymous truy cập vô, mà sau này phải có một user nào đó mà mình gán quyền cho nó thì nó mới được phép truy cập. Ở chỗ này mình Z cho nó remove luôn ha. Rồi có disable root login từ xa không, thì nguyên tắc là mình không có cho user root kết nối từ xa, vì như vậy rất là dễ bị nghe lén password. Do đó thì cho cái nối, nếu có cái nối bằng user thường thì sau đó mới xuất sang user root thì nó an toàn hơn. Ở chỗ này nó hỏi mình có disallow không, thì chỗ này thì thường mình Z luôn ha, mình Z luôn để mình vì đây là cơ chế bảo mật thì mình nên Z, không cho user root, không cho user root nữa ha. Rồi mình có remove database test hay không, có remove database test không, thì cái database test là cái database dùng để kiểm tra, giống như một cái database mẫu gì đó, giống như một database mẫu thì chắc là database test thì mình không cần, mình tự tạo database mới luôn, còn nếu thích thì bạn cứ tạo database test thôi.
phải không? Vậy giờ nếu mình không muốn database test, nó có một đây tên test là database mẫu để tham khảo, thì chỗ này mình Z để mình bỏ luôn ha, mình bỏ luôn, không cài database Z ha. Rồi nó hỏi mình có reload lại tất cả các table bây giờ hay không, phải không? Thì chỗ này mình sẽ chọn là no ha, chọn no. Rồi chọn no. Rồi đó, tới đây là cái bước cài đặt kiểu như là thành công ha. Rồi tới đây là thank you for using MariaDB ha. Đó, nó thank you mình, đúng không? Rồi giờ để đăng nhập vô có được hay không thì mình gõ là MySQL trừ u là user, root trừ b, không có gõ password đây vì gõ nó xì ra luôn, mà gõ trừ b rồi enter để nó hỏi password, lúc đó mới nhập vô. Chứ nguyên tắc là mình phải gõ trừ b rồi mình gõ password luôn cũng được. Nhưng nếu mình gõ password luôn một dòng luôn thì người ta nhìn, người ta thấy password của mình. Ở chỗ này mình chỉ gõ trừ u là user, trừ b là pass ha, rồi sau đó nó sẽ nhắc mình nhập password vô. Rồi đó mình thử coi đăng nhập user được chưa, password nhập vô được chưa. Rồi thấy được cái dấu nhắc MariaDB là thành công ha. Có thể gõ chữ help để xem trợ giúp tất cả các lệnh ở đây, thì có rất là nhiều lệnh ở đây đó, ví dụ như là lệnh view, lệnh gì đó ha, có rất là nhiều lệnh mà mình phải coi. Rồi vậy tới đây là cái bước deploy database, deploy cái MySQL ha là thành công. Vấn đề kế tiếp là chỉ còn là vấn đề sử dụng thôi. Thì sử dụng thì lúc đó mình phải biết syntax rồi, biết syntax, nhưng mà cái bước cài đặt của nó thì chỉ tới đây là xong ha. Rồi các bạn cài tới đó đi, rồi bắt đầu mình sẽ học cái cách sử dụng nó.